Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 224, trái với sự suy đoán của tất cả mọi người, cuộc chiến của Đường Tam cùng Sử Lai Khắc Thất Quái với đại quân của Võ Hồn Đế Quốc là vô cùng khó khăn. Tuy vậy, với bản lĩnh cùng sức mạnh của mình, Đường Tam đã thành công lấy được mạng của Hồ Diên Trấn, khiến đội quân kỵ binh hạng nặng của Võ Hồn Đế Quốc mất đi lớp phòng ngự vững chãi. Không chỉ lấy mạng của Hồ Diên Trấn, có vẻ như tông chủ của Thánh Long Tông là Thác Bạt Hy cũng bị Đường Tam đánh cho trọng thương, khiến hắn ta phải lập tức rời khỏi đại hội. Có lẽ đây chính là chi tiết được đặt ra nhiều dấu hỏi nhất lúc này khi trailer tập mới nhất xuất hiện. Và sau khi mở màn thành công, trước khi Bỉ Bỉ Đông lao tới chiến trường, Đường Tam cùng Sử Lai Khắc Thất Quái và Độc Cô Bác đã tranh thủ càn quét chiến trường vô cùng nhanh chóng. Lúc này đây, chiến trường như chìm trong biển lửa, đại quân Thiên Đấu Đế Quốc rất nhanh đã tràn lên và tấn công chiếm lại lợi thế trước Võ Hồn Đế Quốc. Tuy vậy, mặc dù mất đi hai đoàn quân chủ lực vô cùng quan trọng, thế nhưng dưới tay Bỉ Bỉ Đông vẫn còn rất nhiều quân đoàn mạnh mẽ. Dưới sự chỉ đạo của tông chủ Phong Kiếm Tông cùng Hắc Tổ Tông, đại quân Võ Hồn Đế Quốc rất nhanh đã tràn lên, giành lại lợi thế trước đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Và cũng trong lúc đó, Sử Lai Khắc Thất Quái cùng Độc Cô Bác và Dương Vô Địch rất nhanh đã đánh tan đám tàn dư còn lại của hai tông môn bên phía Võ Hồn Đế Quốc. Ở bên phía kia chiến tuyến, ngay khi mở màn giành được thắng lợi, đại quân Thiên Đấu Đế Quốc đã lập tức phái thêm quân đoàn kỵ binh tiếp tục lao lên tiến công. Mục tiêu của họ chính là tiến sát được thành Gia Lang Quan. Có thể nói, sĩ khí của đại quân lúc này đã tăng lên ngút trời, tất cả chỉ có một tín niệm tất thắng. Quay trở lại với chiến trường, sau khi Đường Tam hoàn thành việc lấy mạng tướng địch, cũng là lúc Bỉ Bỉ Đông ngay lập tức lao tới. Lúc này đây, Đường Tam chỉ cảm thấy thân thể bị một cỗ năng lượng vô hình trói buộc. Ngay sau đó, vô số gai nhọn màu tím đen từ phía dưới chân chui ra, tựa như muốn xuyên thấu qua cơ thể. Ở bên cạnh, đám phong hào đấu la cùng hồn đấu la thực lực mạnh mẽ bên phía Võ Hồn Đế Quốc rốt cuộc cũng tiếp cận được với Độc Cô Bác, Dương Vô Địch cùng 6 người trong thất quái. Ngay sau đó, cuộc chiến giữa bọn họ lại nổ ra, cuộc chiến trở nên hết sức hỗn loạn. Quay trở lại với Đường Tam, trước đám gai nhọn tới từ những con nhện độc màu tím đen, Đường Tam lập tức dùng ra ánh sáng hải thần, chiếu rọi khiến mọi thứ tựa như tan biến. Không hề dừng lại, Hạo Thiên Chùy trong tay xuất hiện, sau đó vung lên một đạo sóng xung kích hỗn hợp, hai màu vàng đen thật lớn, bay thẳng đến Bỉ Bỉ Đông đang ở trên không trung, đã hóa thân thành Tử Vong Chu Hoàng. Bỉ Bỉ Đông lúc này đã thật sự nổi giận, hai tay mang theo lợi chảo để trước ngực, song song cắt ra, đồng thời vô số luồng khí màu tím đen tập trung lại trước người, hình thành một tấm chắn quỷ dị, trực tiếp ngăn chặn công kích của Đường Tam. Đường Tam kêu lên một tiếng đau đớn, thân thể bị chấn bay từ giữa không trung xuống mặt đất, lộn một vòng. Hải thần Tam xoa kích đâm vào cột sống của một toản thạch mạnh tượng, liên tiếp lui về phía sau hơn 10 bước mới đứng vững được. Lúc này trên chiến trường đã có chút hỗn loạn, lấy 9 người bên phía Đường Tam chống lại 9 vị phong hào đấu la của Võ Hồn Đế Quốc. Lúc trước, đám người bên phía Đường Tam còn có thể sát thương thật nhiều quân địch, bây giờ thì đã bị đối phương áp chế toàn diện. Độc Cô Bác bị khắc chế hoàn toàn, đối thủ của Đường Tam lại càng kinh khủng. Mặc dù Bỉ Bỉ Đông không thể phát huy ra toàn bộ thực lực 99 cấp của mình, thế nhưng hồn lực áp chế tuyệt đối, cho dù Đường Tam đã được chữ Vinh Vinh tăng phúc, nhưng phải khó khăn lắm mới có thể ngăn cản được. Bên phía Đường Tam, trước mắt tình trạng tốt nhất lại chính là Dược Đường, đường chủ của Đường Môn Dương Vô Địch. Ở phía xa, cảm thấy tình hình có chút hỗn loạn, hơn nữa, hồn sư tinh nhuệ của Võ Hồn Đế Quốc lại tiếp tục gia tăng, bởi vậy, ở phía bên kia, đại sư đã ngay lập tức đưa ra đối sách. Và như đã hiểu ý, chữ Phong Chí đã lập tức điều động hai vị phong hào đấu la của Thất Bảo Lưu Ly Tông lao lên ứng chiến. Chỉ trong nháy mắt, trên bầu trời một vị phong hào đấu la 97 cấp và 95 cấp đã lập tức xuất hiện. Lúc này đây, người ta chỉ còn thấy một thanh trường kiếm cùng một con cốt long xuất hiện giữa không trung, theo sau chính là sự phụ trợ của chữ Phong Chí. Còn ở trung tâm chiến trường, lúc này Bỉ Bỉ Đông đã không còn giữ được bình tĩnh, ánh mắt nàng trở nên cực kỳ kinh khủng. Trên tay nàng, một quả cầu xuất hiện, nhìn về phía Đường Tam, nàng quát lớn: "Đường Tam, hôm nay chính là ngày mất của ngươi." Đến đây thì hết tập 225 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.